Chào bạn, có mấy hội viên hy vọng mình nói về Phật giáo. Thật ra vào năm ngoái mình đã đưa ra 3 video đặc biệt nói về tôn giáo rồi và chúng cũng đã công chiếu rồi, cho nên khi mình nhìn thấy vẫn có hội viên thắc mắc về Phật giáo. Ngoài lo lắng mình cần phải nói sâu hơn nữa, mình cũng cảm thấy một chút ngạc nhiên. Sau đó mình nhìn thấy tin tức về thầy Thích Minh Tuệ, mình mới hiểu rằng tại sao lại có hội viên quan tâm đến Phật giáo và cũng cảm thấy ngạc nhiên hơn nữa. Xin thông cảm một điều là mình thực sự không thấy cách tu hành đồ đà của thầy Thích Minh Tuệ có gì mấy lạ. Có một bộ phim tài liệu Trung Quốc có tên là Công Đường Cổ Sơ Dẫn Đến Giác Ngộ, The Ancient Path to Enlightenment. Các bạn có thể miễn phí coi bộ phim này trên YouTube. Cũng có cung cấp phụ đề tiếng Anh. Chúng đó chính là miêu tả rằng ngôi chùa tại Bi Tở ở Liêu Ninh mỗi năm sau ngày 15 tháng 8, nhà sư của họ sẽ đi ra ngoài khổ hành, cũng là giống với thầy Thích Minh Tuệ mỗi ngày chỉ ăn một bữa, đi khất thực, không nhận tiền, không hóa duyên, không cầu xin, thậm chí ăn những đồ ăn đã hư hỏng. Tuy nhiên, cũng có thu hút nhiều người quan tâm, nhưng không chắc có người dừng cơ livestream hay có nhiều người muốn đi cùng với họ trên đường, có tổ chức đoàn vệ sĩ hay không. Tuy nhiên, thầy Thích Minh Tuệ là vất vả hơn, tại vì họ là tập thể hành động, không phải một mình tu hành. Thời gian cũng chỉ có nửa tháng thôi, chỉ đi khoảng 300 km. Dù sao, ít nhất là trên thế giới này, không chỉ có thầy Thích Minh Tuệ có làm theo cách tu hành đồ đà cổ xưa. Thật ra trên nguyên tắc mình cũng không nên xưng thầy Thích Minh Tuệ, nên là ông Lê An Tú, tại vì nhà nước Việt Nam không có đăng ký thân phận nhà sư của ông ấy. Mình cũng không phải đệ tử của ông ấy, chỉ là trên mạng xã hội Việt Nam có nhiều người đều là xưng thầy Thích Minh Tuệ, mình chỉ là theo trend thôi. Thật ra nếu bạn muốn trải nghiệm cách tu hành đồ đà, có thể đi Nhật Bản tham gia hành hương Shikoku, đó là một hoạt động kỷ niệm đại sư Kukai của 1.300 năm trước. Nghe nói nếu có thể hoàn thành hành trình dài 1.200 km và cầu nguyện trong 88 ngôi chùa trên đảo Shikoku, thì nguyện vọng sẽ có thật. Trong hành trình, cư dân ở đây cũng sẽ tiếp đãi bạn. Sau đó cũng có thể lấy tờ bằng chứng, thời gian hoàn thành là khoảng 40 đến 60 ngày. Mình tin rằng nếu bạn muốn livestream toàn quá trình, chắc sẽ không có ai ngăn cản bạn. Ngoài ra, nếu bạn đi Ấn Độ, mình tin rằng cũng sẽ tìm thấy nhiều người khổ hạnh hơn hẳn. Có lẽ mỗi ngày cả một ngày khổ hạnh cáp hiện cũng không khó lắm. Có lẽ bạn cũng có thể làm thử livestream bán sản phẩm tương ứng. Ví dụ nếu bạn có cảm ngày khổ hạnh trong sông Hằng, mình góp ý bạn có thể livestream bán máy lọc nước hay bồn cồn. Mình tin chắc có hiệu quả đặc biệt. Xin đừng hiểu lầm về mình. Mình cũng đồng ý rằng thầy Thích Minh Tuệ là một người đáng ngưỡng mộ. Mình chỉ là không hiểu tại sao đó có thể trở thành một hiện tượng xã hội ở Việt Nam. Nhưng mà đó có chứng tỏ một điều phù hợp với lịch sử Phật giáo. Đối với đại đa số người, sức hút của Phật giáo không phải là những lý thuyết cao siêu, mà là biện pháp tu hành và có khuynh hướng sự phát triển là thế tục hóa. Nội dung tiếp theo là mình tham khảo từ cuốn sách Lịch sử sơ lược về Phật giáo của Abercrombie. Ông ấy sinh năm 1940, chủ yếu được biết đến vì những bài bình luận và phiên dịch về kinh Phật Bát Nhã. Xin để mình nhắc nhở một chút, trong video nói về hiện tượng khổ, mình đã giới thiệu rằng giáo lý cơ bản của Phật giáo là tìm hiểu ý thức của mình là tạo nên hiện tượng như thế nào, tu hành cho kiểm soát ý thức mình để không bị hiện tượng mê hoặc hay thậm chí không để hiện tượng sinh ra trong ý thức. Đó chính là cảnh giới niết bàn của Phật. Ông Abercrombie có tóm lại lịch sử Phật giáo rất mạch lạc. Đó có 3 giai đoạn. Một giai đoạn là 500 năm. Giai đoạn thứ nhất là toàn 500 năm sau khi Thích Ca Mâu Ni niết bàn, chỉ có phát triển ở Ấn Độ. Mặc dù có phân hóa thành hai nhóm, một nhóm là thần tọa Bộ Nam Truyền, họ là những trưởng lão cao tuổi, từng có đích thân nghe giảng giải của Thích Ca Mâu Ni, cũng là kiên trì giới luận nghiêm kết tăng toàn của thầy Đại Thích Ca Mâu Ni. Một nhóm khác là Đại Chúng Bộ Bắc Truyền, họ là nhà sư thanh niên sau khi Thích Ca Mâu Ni niết bàn mới gia nhập tăng đoàn. Họ hy vọng thỏa hiện một số giới luật để thu hút nhiều tín đồ hơn và mở rộng tổ chức. Dù sao hai nhóm này đều là quan tâm vấn đề về tâm lý, cụ thể là việc phân tích ý thức và kiểm soát ý thức. Những kinh Phật quan trọng nhất đều là biên tập xong trong toàn 500 năm này và mô phạm tu hành là A-la-hán, Arhat, ý là một người không còn khao khát gì nữa, sẽ không còn tái sinh trong luân hồi sau khi qua đời. Đoạn thứ hai là 50 đến 500. Phật giáo bắt đầu quảng bá đến Đông Á và Trung Á và kết hợp với tư tưởng phi Ấn Độ. Vấn đề được quan tâm là bản thể họ. Nói đơn giản là tìm hiểu cái chân thực của thế giới và Phật là gì và làm thế nào để thực hiện cái chân thực đó để đạt được sự giải thoát. Trong giai đoạn này, Đại Chúng Bộ Bát Truyền
phát triển thành Phật giáo đại thừa, tạo nên hai lý thuyết cơ sở